Xung đột Nga-Ukraine đang tiến sát mốc 1 năm. Hàng loạt khí tài đã được tung ra trên chiến trường. Theo Eurasia Times, Ukraine đang hạ gục xe tăng Nga bằng vũ khí đặc biệt. Có phải việc gửi xe tăng tới Ukraine sẽ để lại lỗ hổng lớn cho lực lượng vũ trang Anh? Chuyên gia Donetsk nhận định phương Tây khó có thể cung cấp chiến đấu cơ cho Ukraine. Giữa lúc ấy, quân Nga áp sát, giành kiểm soát tuyến đường huyết mạch của Ukraine ở Bakhmut. Theo Politico, Pháp xem xét đào tạo phi công Ukraine lái máy bay chiến đấu của mình. Ở diễn biến khác, quân đội Mỹ sẵn sàng tăng cường hiện diện ở Philippines giữa căng thẳng với Trung Quốc. Mỹ-Hàn Quốc tổ chức tập trận sa bàn đối phó mối đe dọa hạt nhân. Nhật Bản chủ trì cuộc họp về Triều Tiên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Nga-Ả Rập Xê Út thảo luận giải pháp ổn định thị trường dầu mỏ toàn cầu. Ngoại trưởng Mỹ hội đàm Thủ tướng Israel tại Jerusalem. Theo Wall Street Journal, Israel tin đã đạt mục tiêu trong cuộc tấn công cơ sở sản xuất vũ khí của Iran. Hé lộ điểm đến hút khách nhất Trung Quốc trong kỳ nghỉ Tết. Tất cả sẽ gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, nói về những vũ khí đặc biệt của Ukraine trên chiến trường. Theo Eurasia Times, Kiev đang trang bị các máy bay không người lái UAV bằng các súng phóng lựu RPG để tấn công các mục tiêu mặt đất của Nga. Trang tin ngày 31 tháng 1 đăng tải các đoạn video cho thấy là các UAV của Ukraine tấn công các xe chiến đấu bộ binh của Nga, khiến các binh sĩ Nga phải nhanh chóng chạy thoát ra ngoài trước khi vũ khí của Kiev phóng tới. Các địa điểm tấn công không rõ ràng, nhưng giới quan sát cho rằng các cuộc giao tranh xảy ra gần Soledar hoặc Bakhmut. Theo Eurasian Times, Ukraine gần đây đã nỗ lực để sản xuất và mua máy bay không người lái, thành lập các nhà máy, đơn vị sản xuất UAV. Một trong những thông báo quan trọng nhất là việc tạo ra các đơn vị UAV tấn công chuyên biệt với hệ thống Internet vệ tinh Starlink. Không rõ liệu UAV được dùng trong video trên có được kết nối với dịch vụ Internet vệ tinh hay không. Trong các đoạn video, chiếc UAV của Ukraine đâm vào xe thiết giáp Nga từ phía sau, còn UAV khác mang theo súng phóng lựu tấn công xe tăng Nga, đặc biệt nhắm vào các vị trí dễ tổn thương của xe tăng. Theo Eurasian Times, việc UAV trở nên uy lực là được trang bị súng phóng lựu RPG-7, vốn có thiết kế đặc biệt để phá hủy các mục tiêu mặt đất kiên cố. Với ưu điểm vượt bậc, các UAV mang đạn RPG-7 đã nhanh chóng thay thế Javelin của Mỹ. Tính năng tấn công của UAV này cũng khá tương đương với UAV cảm tử Lancet 3 của Nga, dù vũ khí của Ukraine có tầm bắn hạn chế hơn, chỉ 5 km, theo Eurasian Times. Theo đài Sky News ngày 31 tháng 1, các nguồn tin từ phương Tây, Ukraine và Nga đều chỉ ra rằng Moscow đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công mới vào Ukraine. Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW nhận định điều này đồng tình với đánh giá của tổ chức về khả năng xảy ra một cuộc tấn công lớn của Nga trong những tháng tới. Hôm 30 tháng 1, ông Jens Stoltenberg, Tổng thư ký NATO cho biết không có dấu hiệu nào cho thấy Nga đang chuẩn bị đàm phán về hòa bình và có thể làm điều ngược lại. Ông lưu ý rằng Moscow có thể huy động tới 200.000 quân và đang tiếp tục mua vũ khí và đạn dược thông qua tăng cường sản xuất trong nước và hợp tác với Iran và Triều Tiên. Trong khi đó, Viện Nghiên cứu Chiến tranh dẫn lời chỉ huy quân sự Ukraine Ivan Timokho tuyên bố rằng Nga đang củng cố lực lượng ở Donbass như một phần của một cuộc tấn công được dự đoán trước. Vị chỉ huy còn tuyên bố rằng các lực lượng Nga sẽ cần phải tiến hành một cuộc tấn công do áp lực trong nước ngày càng tăng. Tổ chức này cho biết các tuyên bố của ông Stoltenberg và ông Timokho đều ủng hộ dự đoán trước đó của Viện Nghiên cứu Chiến tranh rằng các lực lượng Nga đang thiết lập các điều kiện để tiến hành một nỗ lực tấn công trong những tháng tới. Việc phương Tây viện trợ vũ khí cho Ukraine đã dấy lên nhiều lo ngại về khả năng phòng thủ của các nước này. Mới đây, Vương quốc Anh đã đồng ý gửi 14 xe tăng Challenger 2 tới Ukraine cùng với súng AS-90 để giúp nước này đối phó với các lực lượng Nga. Nhưng nhà báo Deborah Hines của tờ Sky News ngày 30 tháng 1 giải thích, động thái này sẽ để lại lỗ hổng lớn cho quân đội Anh quốc. Theo bà, một bản ghi nhớ nội bộ được gửi vào tuần trước cho thấy quân đội Anh sẽ tạm thời yếu đi sau hành động hỗ trợ Ukraine. Thực tế là một số lượng vũ khí nhỏ như vậy là có tác động lớn đến quân đội ở Vương quốc Anh là một dấu hiệu cho thấy có vấn đề cần được giải quyết, nhà báo của Sky News cho hay. Theo cây bút Deborah Hines, việc các bộ trưởng công khai nói về các khoản đầu tư dưới mức cần thiết khiến cho mọi người lo ngại. Trước đó, Bộ Quốc phòng Anh ngày 29 tháng 1 thông báo lực lượng tăng Ukraine đã tới Vương quốc Anh để nhận huấn luyện vận hành xe tăng Challenger 2 mà London dự định gửi cho Kiev.
sau khi Thủ tướng Anh thông báo về viện trợ xe tăng chiến đấu chủ lực Challenger 2 để Ukraine đẩy lùi quân đội Nga. Một vị tướng hàng đầu của Anh cũng đã cảnh báo rằng động thái sẽ khiến quân đội Anh tạm thời bị yếu đi. Theo đài Sky News ngày 17 tháng 1 cho hay. Tuy nhiên, Tổng tham mưu trưởng quân đội Anh tướng Patrick Sanders phát biểu rằng Ukraine cần vũ khí và sẽ sử dụng chúng một cách hiệu quả. Theo ông, động thái này sẽ khuyến khích các nước khác hành động tương tự. Cũng nói về việc phương Tây tiếp sức cho Ukraine, hãng thông tấn TASS ngày 31 tháng 1 dẫn lời ông Yan Kagin, chuyên gia chính trị quân sự kiêm cố vấn cho người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk, cho rằng phương Tây khó có thể cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine và ngay cả khi điều đó xảy ra thì Kiev cũng sẽ không nhận được các mẫu máy bay mới. Ông nhấn mạnh trong trường hợp máy bay được giao cho Ukraine, tất cả sẽ bị lực lượng Nga phá hủy, như những gì đã xảy ra trong suốt chiến dịch quân sự. Theo chuyên gia Yan Kagin, việc chuyển giao vũ khí của phương Tây một lần nữa chứng minh sự can dự trực tiếp của các nước NATO vào cuộc xung đột. Họ nói khá thẳng thắn rằng nhiệm vụ của họ là tiêu diệt Nga. Họ đã thúc đẩy cuộc xung đột ở Donbass kể từ năm 2014 bằng cả tiền và vũ khí, lính đánh thuê và quân nhân của họ, chuyên gia kết luận. Hôm 30 tháng 1, Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định trước báo giới rằng Washington sẽ không cấp tiêm kích F-16 cho Ukraine, theo Reuters đưa tin. Thông điệp trên được ông chủ Nhà Trắng đưa ra giữa bối cảnh tuần trước Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine cho biết ông sẽ tiếp tục hối thúc phương Tây viện trợ các máy bay chiến đấu thế hệ thứ tư như F-16 của Mỹ sau khi Kiev được các đối tác hỗ trợ xe tăng chiến đấu. Cũng theo chuyên gia Yan Kagin, các chiến binh của tập đoàn quân sự Wagner đang áp sát và giành quyền kiểm soát một phần con đường từ Chasiv-Yar đến Bakhmut. Đây là tuyến đường tiếp tế của quân đội Ukraine. Chuyên gia quân sự chính trị kiêm cố vấn của người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk tuyên bố các chiến binh Wagner đang kiểm soát một phần con đường. Các trận giao tranh đang diễn ra quyết liệt nhằm giành quyền kiểm soát toàn bộ tuyến đường tiếp viện này. Trước đó, người đứng đầu chính quyền thân Nga tại Donetsk, ông Denis Pushilin, cho biết việc cắt đứt nguồn tiếp tế nối Chasiv-Yar với Bakhmut là ưu tiên hàng đầu của các lực lượng Nga trong khu vực. Theo Trung tá Andrei Maroko, quan chức thân Nga tại vùng ly khai Luhansk, quân đội Ukraine đã có những động thái đối phó. Các đơn vị của lực lượng Ukraine đang xây dựng các công sự mới và trang bị thêm các vũ khí ở khu vực Chasiv-Yar. Các báo cáo trinh sát cho biết quân đội Ukraine đang củng cố các vị trí của mình. Ngoài ra, lực lượng dự bị của quân đội Ukraine đã được phát hiện đến khu vực này. Ông nói thêm. Phụ tá của Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Sébastien Lecornu cho biết Paris đang xem xét yêu cầu từ Kiev về việc đào tạo phi công của nước này lái tiêm kích Pháp. Quan chức giấu tên nói với Politico hôm 30 tháng 1 rằng các bộ trưởng quốc phòng Pháp và Ukraine sẽ thảo luận về vấn đề trên trong cuộc điện đàm diễn ra vào tuần này. Diễn biến trên xảy ra giữa bối cảnh Ukraine đã được Mỹ và các đồng minh châu Âu đồng ý cấp xe tăng chiến đấu, sau đó Kiev tiếp tục thúc giục các đối tác hỗ trợ tiêm kích. Trong một cuộc phỏng vấn với nhật báo Pháp Le Figaro vào hồi cuối tuần trước, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov đã kêu gọi Paris giúp Kiev đào tạo phi công của họ lái máy bay Pháp. Ông Reznikov nói, tôi đã nghe nhiều chuyên gia đánh giá cao máy bay chiến đấu của Pháp và phi công của họ. Đương nhiên, tôi rất vui nếu các phi công Ukraine có thể được huấn luyện lái tiêm kích của Pháp và vận dụng kỹ năng đó để giành chiến thắng. Được biết, sau khi được cấp xe tăng Leopard 2 của Đức và Abrams của Mỹ, Ukraine đã tiếp tục kêu gọi các nước viện trợ tên lửa tầm xa và tiêm kích, đặc biệt là máy bay F-16. Đó là những khí tài mà Ukraine từ lâu mong muốn được hỗ trợ nhưng luôn bị phương Tây bác bỏ, xem đó là vượt quá giới hạn. Trong những ngày gần đây, một số quan chức châu Âu và Mỹ chỉ ra cánh cửa mở ra khả năng cấp tiêm kích cho Ukraine chưa hề đóng lại. Hồi tháng 1, Ngoại trưởng Hà Lan Wojciech Hoekstra cho biết Amsterdam sẽ xem xét yêu cầu cung cấp máy bay chiến đấu F-16 với tinh thần cởi mở, đồng thời nói thêm rằng không có điều cấm kỵ nào trong nỗ lực hỗ trợ quân sự. Tuần trước, Phó Cố vấn An ninh Quốc gia của Nhà Trắng John Finner nói rằng Mỹ sẽ thảo luận với Ukraine và các đồng minh về đề xuất cấp tiêm kích cho Kiev một cách rất cẩn thận. Ông Finner chia sẻ với kênh truyền hình Mỹ MSNBC, chúng tôi chưa loại trừ bất kỳ khả năng cấp hệ thống vũ khí cụ thể nào và đang cố gắng điều chỉnh nguồn viện trợ cho phù hợp với từng giai đoạn chiến sự ở Ukraine. F-16 là tiêm kích siêu nhanh thế hệ thứ tư của Mỹ và được xuất khẩu thành công trong những năm gần đây. Theo Politico, nhiều khả năng một số quốc gia sẽ liên kết với nhau để cấp máy bay này cho Ukraine, giống như nỗ lực tác động để Đức đồng ý cho phép tái xuất khẩu xe tăng Leopard 2. Tuy nhiên, theo Politico, Đức vẫn là chốt chặn quan trọng. Nước này đã từ chối yêu cầu của Ukraine về việc cấp tiêm kích sau khi đồng ý gửi xe tăng. Điều này có thể tạo ra thế bế tắc khác giữa Berlin và các đồng minh. Về phía Pháp, hồi tuần trước, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng của Quốc hội Pháp Thomas Gaillot đã nói với tờ Telegraph rằng
mọi cánh cửa đều mở cho các cuộc thảo luận về việc gửi máy bay cho Kiev. Theo ông, phương Tây nên có cách tiếp cận cởi mở với yêu cầu của Ukraine. Tuy nhiên thì ông lưu ý cần phải xác thực rằng các máy bay phản lực sẽ hữu ích trên mặt trận. Ông Gashulov phân tích, không bên nào giành được ưu thế trên không ở mặt trận Ukraine do các bên đang sử dụng ồ ạt tên lửa đất đối không. Cả máy bay Nga và Ukraine đều không thể kiểm soát được bầu trời. Vì vậy, các tiêm kích sẽ khó tự do hoạt động. Nói về quyết định đào tạo phi công Ukraine trên máy bay chiến đấu của Pháp, ông Gashulov cho rằng điều đó chỉ có ý nghĩa nếu chính phủ quyết định cấp tiêm kích cho Ukraine. Vào tháng 1, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron thông báo không quân Pháp sẽ chuyển sang hoàn toàn sử dụng máy bay Rafale. Theo một số nguồn thạo tin, điều này có nghĩa là lực lượng vũ trang Pháp sẽ thừa các máy bay phản lực cũ hơn, chẳng hạn như là Mirage 2000, có khả năng cung cấp cho Ukraine. Hôm 30 tháng 1, Bộ Quốc phòng Pháp nói rằng họ chưa nhận được yêu cầu chính thức về việc cấp máy bay chiến đấu từ Ukraine. Paris đang tập trung vào nhu cầu cấp thiết hơn cho Kiev, đó là viện trợ hệ thống phòng không. Chuyển sang một số tin tức đáng quan tâm khác, theo đài NHK ngày 31 tháng 1, các quan chức Phần Lan cho biết họ vẫn hy vọng rằng Phần Lan và Thụy Điển sẽ có thể gia nhập NATO cùng một lúc. Tuyên bố được đưa ra sau khi Thổ Nhĩ Kỳ bày tỏ sự phản đối tư cách thành viên của Thụy Điển. Ngoại trưởng Phần Lan Pekka Haavisto hôm 30 tháng 1 bày tỏ hy vọng rằng cả hai nước sẽ được chấp nhận vào thời điểm NATO tổ chức hội nghị thượng đỉnh vào tháng 7 năm nay. Ông nói, chúng tôi đã nhấn mạnh với tất cả các đối tác NATO trong tương lai, bao gồm cả Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ, rằng an ninh của Phần Lan và Thụy Điển sẽ đi cùng nhau. Hungary cũng chưa phê chuẩn đơn xin gia nhập của các nước Bắc Âu. Hai quốc gia Bắc Âu này đã nộp đơn xin gia nhập NATO vào tháng 5 năm ngoái, sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự. Việc gia nhập phải được tất cả 30 quốc gia thành viên chấp thuận. Thổ Nhĩ Kỳ đã yêu cầu Phần Lan và Thụy Điển thực hiện các biện pháp chống khủng bố đối với các chiến binh người Kurd, như một điều kiện để Thổ Nhĩ Kỳ chấp thuận tư cách thành viên của họ. Ankara gần đây đã củng cố lập trường chống lại Thụy Điển sau khi lãnh đạo một nhóm cực hữu đốt một bản sao kinh Koran trước Đại sứ quán Thổ Nhĩ Kỳ ở Stockholm. Tổng thống Recep Tayyip Erdogan đã gợi ý rằng Thổ Nhĩ Kỳ có thể đồng ý để Phần Lan trở thành thành viên trước khi nước này chấp thuận Thụy Điển. Thổ Nhĩ Kỳ dự kiến sẽ tổ chức bầu cử tổng thống và quốc hội vào tháng 5. Các nhà quan sát cho rằng ông Erdogan nhiều khả năng sẽ duy trì lập trường cứng rắn để thu hút sự ủng hộ trong nước trước các cuộc bầu cử đó. Tờ Washington Post dẫn lời các quan chức giấu tên của Mỹ và Philippines hôm 30 tháng 1 cho biết quân đội Hoa Kỳ có thể sẽ tiếp cận 4 căn cứ quân sự ở Philippines trong những ngày tới, nhiều khả năng bao gồm cả 2 căn cứ trên đảo Luzon. Các nguồn tin khẳng định những cơ sở trên có thể cung cấp cho lực lượng Mỹ vị trí chiến lược để triển khai quân, nhất là trong trường hợp xảy ra xung đột ở đảo, Đài Loan hoặc Biển Đông. Báo cáo được đưa ra trong bối cảnh Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin dự kiến đến thăm Philippines sau khi đến Hàn Quốc vào hôm 29 tháng 1 trong khuôn khổ chuyến công du châu Á. Tờ Global Times của Trung Quốc cho rằng đây là nỗ lực mới nhất của Washington trong việc tăng cường hội nhập quân sự, chiếu tướng Trung Quốc ở Tây Thái Bình Dương. Truyền thông của Bắc Kinh còn cho rằng Washington đang biến các đồng minh thành cờ thí của mình. Theo Washington Post, một quan chức quân đội Philippines cho biết thỏa thuận đưa quân Mỹ vào các căn cứ ở Thái Bình Dương ít nhiều đã được tiến hành trước đó. Tuy nhiên, điều đó chưa được chính thức, cho đến khi ông Austin gặp người đồng cấp Philippines. Trong những năm gần đây, Mỹ ngày càng nỗ lực triển khai thêm lực lượng dọc biên giới trên biển của Bắc Kinh. Hồi tháng 12, Hải quân Trung Quốc đã cáo buộc một tàu chiến Mỹ tuần tra bất hợp pháp trong khu vực mà Bắc Kinh xem là vùng đệm của mình. Theo Sputnik News hồi tháng 4, có báo cáo cho rằng Trung Quốc đang tìm cách tăng cường hợp tác an ninh với quần đảo Solomon. Diễn biến trên đã khiến Mỹ đưa ra nhiều lời đe dọa ngầm rằng Washington sẽ kiểm soát đảo quốc nhỏ bé nếu chính quyền Solomon cho phép Trung Quốc xây dựng bất kỳ căn cứ quân sự nào. Các nhà hoạt động vì hòa bình đã nhiều lần cảnh báo về một cuộc chiến tranh lạnh tiềm tàng chống lại Trung Quốc, giữa bối cảnh truyền thông và quân đội Mỹ ngày càng gia tăng luận điệu đối đầu với Bắc Kinh. Tuần trước, một phát ngôn viên của Lầu Năm Góc đã gọi Trung Quốc là thách thức của Mỹ. Một tướng không quân cấp cao của Hoa Kỳ gần đây cũng đã kêu gọi quân đội sẵn sàng cho cuộc chiến với Trung Quốc, ít nhất trong 2 năm nữa. Theo Reuters, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đang có chuyến thăm Nhật Bản và sẽ hội đàm với Thủ tướng Fumio Kishida. Hôm 31 tháng 1, vị lãnh đạo cho biết Liên minh quân sự phương Tây sẽ tiếp tục tăng cường quan hệ đối tác với Tokyo giữa bối cảnh chiến sự ở Ukraine tiếp diễn. Sau khi thăm căn cứ không quân Iruma của lực lượng phòng vệ Nhật Bản, ông Stoltenberg đã có bài phát biểu ngắn. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh cuộc chiến ở Ukraine quan trọng đối với tất cả chúng ta. Do đó chúng tôi rất biết ơn sự hỗ trợ từ phía Nhật Bản, bao gồm việc sử dụng cả máy bay và khả năng vận tải hàng hóa. Được biết, chuyến đi của ông Stoltenberg bao gồm chặng dừng ở Hàn Quốc. Đây là một phần trong nỗ lực củng cố quan hệ với các đồng minh ở châu Á, giữa bối cảnh chiến sự ở Ukraine tiếp diễn và sự cạnh tranh với Trung Quốc gia tăng. Phát biểu tại Seoul hôm 30 tháng 1, lãnh đạo NATO đã kêu gọi Hàn Quốc tăng cường hỗ trợ quân sự cho Ukraine sau khi đã có nhiều nước khác thay đổi chính sách, kiên định không cấp vũ khí cho các nước tham gia xung đột.
Hôm 31 tháng 1, trước khi hội đàm với người đồng cấp Hàn Quốc, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho biết Washington và Seoul sẽ tổ chức các cuộc tập trận trên sa bàn, tập trung vào đối phó mối đe dọa hạt nhân ngày càng tăng từ Triều Tiên. Theo hãng thông tấn Hàn Quốc Yonhap dẫn bài xã luận của ông Austin cho biết. Theo Yonhap, ông Austin cho biết quân đội Mỹ và Hàn Quốc sẽ tổ chức cuộc tập trận trên sa bàn với kịch bản ngày càng phức tạp, tập trung ứng phó mối đe dọa hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên. Đề cập đến cam kết của Washington về việc dùng toàn bộ khả năng quân sự của mình, bao gồm hạt nhân để bảo vệ đồng minh, ông Austin lưu ý, như Tổng thống hai nước đã thống nhất, Mỹ đang cùng Hàn Quốc tìm cách mở rộng các hoạt động và cơ chế răn đe trên bán đảo Triều Tiên và trong khu vực. Các cuộc thảo luận về việc mở rộng phạm vi và quy mô các cuộc tập trận quân sự chung dự kiến sẽ được ưu tiên trong chương trình nghị sự. Nội dung tăng cường hợp tác ba bên gồm Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản, bao gồm triển khai các cuộc tập trận phòng thủ tên lửa đạn đạo và tác chiến chống ngầm ba bên cũng đang được cân nhắc. Các cuộc đàm phán hôm 31 tháng 1 diễn ra vào dịp Mỹ-Hàn kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Liên minh quân sự. Dự kiến đôi bên cũng sẽ thảo luận về tình hình chiến sự ở Ukraine cũng như khả năng Seoul viện trợ cho Kiev. Vấn đề căng thẳng Trung Mỹ bao gồm cả vấn đề đảo Đài Loan dự kiến cũng sẽ được các quan chức trao đổi. Ông Austin viết, đây là thời điểm căng thẳng tăng cao, chúng ta phải học hỏi từ các thành công và cả mất mát trong 70 năm qua, đồng thời tỉnh táo trước những mối nguy phía trước. Một quan chức quốc phòng Mỹ cho biết ông Austin và người đồng cấp Hàn Quốc Lee Jong-suk cũng có kế hoạch thảo luận cách hai đồng minh có thể phối hợp tăng cường năng lực của các đối tác cả Đông Nam Á và có khả năng là quần đảo Thái Bình Dương. Ông Austin đã đến Seoul vào hôm 30 tháng 1 trong khuôn khổ chuyến thăm kéo dài 3 ngày. Sau đó ông dự kiến thăm Philippines và gặp người đồng cấp cũng như Tổng thống Ferdinand Marcos. Thưa quý vị, các thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tham gia phiên thảo luận đầu tiên trong năm nay về Triều Tiên, hội nghị do Nhật Bản chủ trì. Theo NHK, cuộc họp kín diễn ra theo yêu cầu của Mỹ và các nước khác. Năm ngoái, Triều Tiên đã nhiều lần phóng tên lửa đạn đạo. Nước này đã bắn ít nhất 73 tên lửa, bao gồm tên lửa hành trình, về phía biển Nhật Bản và các khu vực khác. Nhật Bản đã trở thành thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an kể từ đầu năm nay. Nước này đang giữ chức chủ tịch Hội đồng luân phiên hàng tháng. Các nguồn tin ngoại giao cho biết, trong cuộc họp vừa qua, 15 thành viên hiện tại của Hội đồng Bảo an đã thảo luận về cách đối phó với Bình Nhưỡng. Sau hội nghị, Đại sứ Nhật Bản tại Liên Hợp Quốc Ishiken Kimihiro nói với báo giới rằng cuộc họp là cơ hội để các bên tham gia bày tỏ quan điểm về các vấn đề liên quan đến Triều Tiên. Các thành viên phương Tây đã tố Bình Nhưỡng liên tục vi phạm các nghị quyết của Hội đồng, đồng thời kêu gọi các thành viên đưa ra phản ứng thống nhất. Tuy nhiên, hai thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an là Trung Quốc và Nga đã kêu gọi nới lỏng các biện pháp trừng phạt Triều Tiên. Hai nước cho rằng Mỹ mới là bên làm gia tăng căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên và khu vực xung quanh. Theo NHK, Nhật Bản dự kiến sẽ lần đầu tiên đảm nhận vị trí Phó Chủ tịch Ủy ban trừng phạt Triều Tiên của Hội đồng Bảo an. Nhiều khả năng nước này sẽ cố gắng áp các lệnh trừng phạt cứng rắn lên Triều Tiên. Ở diễn biến khác, RT đưa tin Điện Kremlin hôm 30 tháng 1 cho biết là Tổng thống Nga Vladimir Putin và Thái tử Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman đã điện đàm thảo luận về hợp tác song phương và thúc đẩy các biện pháp ổn định thị trường dầu mỏ toàn cầu. Điện Kremlin cho biết Tổng thống Nga và Thái tử Ả Rập Xê Út đã thảo luận về các vấn đề phát triển hơn nữa hợp tác song phương trong các lĩnh vực chính trị, thương mại, kinh tế và năng lượng. Hơn nữa, hai nhà lãnh đạo cũng đã bàn về quan hệ hợp tác trong khuôn khổ tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC Plus để đảm bảo sự ổn định của thị trường dầu mỏ thế giới. Theo RT, kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào tháng 2 năm ngoái, ông Putin và Thái tử Mohammed đã điện đàm nhiều lần. Trong khi đó, quan hệ giữa Ả Rập Xê Út và Mỹ ngày càng rạn nứt, dù từng là đối tác thân cận của nhau. Trong năm ngoái, Ả Rập Xê Út đã tăng cường quan hệ với Trung Quốc và tuyên bố sẵn sàng giao dịch dầu bằng đồng nhân dân tệ. Động thái này có thể đe dọa vị thế của đồng đô la Mỹ. Đây vốn là tiền tệ thống trị thị trường dầu mỏ thế giới trong thời gian dài. Vào tháng 7 năm ngoái, với tư cách là quốc gia dẫn đầu OPEC, Ả Rập Xê Út tiếp tục hắt hủi Mỹ khi từ chối tăng sản lượng dầu sau cuộc gặp giữa Thái tử Mohammed và Tổng thống Mỹ Joe Biden. Việc tăng sản lượng dầu vốn sẽ mang lại lợi ích cho ông Biden do giá xăng dầu tại Mỹ có thể giảm trước thềm bầu cử giữa kỳ vào tháng 11, đồng thời làm suy yếu nền kinh tế Nga do nước này sẽ giảm doanh thu từ dầu mỏ. Thay vào đó, tháng 10 năm 2022, OPEC và các đồng minh bao gồm Nga đã đồng ý cắt giảm sản lượng 2 triệu thùng dầu mỗi ngày. Động thái này giúp giữ giá dầu ổn định vì lợi ích của các nhà sản xuất. Với việc Nga và Ả Rập Xê Út đều quan tâm đến việc duy trì lợi nhuận xăng dầu, mức giá trần do Mỹ thúc đẩy đối với dầu mỏ Nga đã trở thành mối đe dọa tiềm ẩn đối với doanh thu của cả hai nước. Hơn nữa, các thành viên của OPEC lo lắng rằng bước đi này có thể trở thành mức trần giá toàn cầu trong tương lai và có khả năng hủy hoại nền kinh tế của họ. Washington đã đáp trả việc Ả Rập Xê Út từ chối tăng sản lượng dầu bằng cách đe dọa xem xét lại quan hệ song phương một cách rất thận trọng. Cáo buộc quốc gia Trung Đông thông đồng với Nga, các nhà lập pháp Đảng Dân Chủ đã thúc ép ông Biden ngừng bán vũ khí cho Ả Rập Xê Út, trừ khi nước này đảo ngược ý định cắt giảm sản lượng dầu của OPEC.
Hôm 30 tháng 1, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã hội đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tại Jerusalem. Đôi bên cùng phản đối chương trình hạt nhân của Iran. Tuy nhiên, họ dường như không tìm được tiếng nói chung khi đề cập đến quan hệ giữa Nga và Iran. Theo NHK, ông Blinken và ông Netanyahu đã có cuộc họp báo sau hội đàm. Ngoại trưởng Blinken cho biết Mỹ và Israel đã đồng ý rằng Iran không bao giờ được phép sở hữu vũ khí hạt nhân. Đôi bên cũng thảo luận về nỗ lực hợp tác nhiều hơn để chống lại các hoạt động gây bất ổn của Iran trong khu vực. Ông Blinken cũng đề cập đến tình hình Ukraine và chỉ trích việc Nga tăng cường quan hệ quân sự với Iran. Ngoại trưởng Mỹ nói rằng Tehran đang cấp máy bay không người lái cho Moscow, đổi lại Nga cấp vũ khí tinh vi cho Iran. Tuy nhiên, ông Netanyahu không đề cập đến mối quan hệ của Nga với Iran, trong khi Israel là đối thủ không đội trời chung với Iran nhưng lại có quan hệ chặt chẽ với Nga. Israel đã từ chối cấp cho Ukraine vũ khí sát thương hoặc các hình thức hỗ trợ quân sự khác. Wall Street Journal dẫn lời các nguồn thạo tin cho biết là vụ tấn công nhắm vào cơ sở quân sự của Iran vào đêm 29 tháng 1 là do cơ quan tình báo đối ngoại Mossad của Israel thực hiện. Các nguồn tin cũng nói rằng Israel đã đạt được mục tiêu trong vụ không kích vừa qua. Wall Street Journal cho biết, mục tiêu của cuộc tấn công đêm 29 tháng 1 là cơ sở sản xuất vũ khí bí mật của Bộ Quốc phòng Iran được đặt tại Isfahan. Vào tối 29 tháng 1, hãng thông tấn IRNA đưa tin, một vụ nổ mạnh đã làm rung chuyển thành phố Isfahan ở miền trung Iran. Sau đó, Bộ Quốc phòng Iran cho biết đã có một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái nhắm vào một trong những trung tâm quân sự của họ. Một máy bay không người lái đã bị bắn hạ, hai chiếc còn lại mắc bẫy phòng thủ và phát nổ. Vụ việc chỉ gây ra thiệt hại nhỏ và không ai bị thương. Tuy nhiên, Tehran không cho biết bên nào chịu trách nhiệm đứng sau vụ tấn công. Israel không có tuyên bố liên quan đến vụ nổ ở Isfahan. Thưa quý vị, trong bối cảnh nhu cầu thế giới suy giảm với các cường quốc kinh tế đứng trước bờ vực suy thoái, Trung Quốc cho biết là phục hồi tiêu dùng là động lực chính để quốc gia này tăng trưởng kinh tế và thúc đẩy nhập khẩu. Kênh truyền hình CCTV đưa tin. Bên cạnh đó, trong cuộc họp hôm 28 tháng 1 do Thủ tướng Lý Khắc Cường chủ trì, Hội đồng Nhà nước Trung Quốc cũng tuyên bố sẽ đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án đầu tư nước ngoài, duy trì đồng nhân dân tệ ổn định, tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại xuyên biên giới và hỗ trợ các công ty trong và ngoài nước tham gia những sự kiện triển lãm thương mại. Hội đồng Nhà nước Trung Quốc cũng tái khẳng định cam kết hỗ trợ đối với khu vực tư nhân và nền kinh tế kỹ thuật số, vốn đã bị ảnh hưởng bởi một loạt các quy định trong những năm gần đây. Đồng thời, Hội đồng cũng thảo luận về các biện pháp hỗ trợ nông dân khi bắt đầu gieo trồng vụ xuân, bao gồm vấn đề trợ cấp cho hoạt động sản xuất đậu tương. Theo báo cáo của Cơ quan Thuế Trung Quốc, tổng kết sau khi kết thúc tuần nghỉ lễ Tết Nguyên đán, mức độ tiêu dùng của người dân tăng hơn 12% so với cùng kỳ năm ngoái, cho thấy tín hiệu phục hồi sau khi nới lỏng một số biện pháp hạn chế chống Covid. Các nhà phân tích tại công ty môi giới Nhật Bản Nomura cũng cho biết các dịch vụ trực tiếp đã phục hồi đáng kể, thể hiện qua tín hiệu tích cực của hoạt động đi lại và doanh thu tốt hơn của ngành du lịch. Mặc dù vậy, các hộ gia đình có thể vẫn hạn chế chi tiêu trong thời gian tới. Theo CCTV, xuất khẩu của Trung Quốc giảm mạnh trong tháng 12 do nhu cầu thế giới chững lại. Tuy nhiên, nhập khẩu giảm với tốc độ chậm hơn nên có thể dự đoán nhu cầu tiêu dùng nội địa của Trung Quốc sẽ phục hồi dần trong những tháng tới. Tỉnh Tứ Xuyên của Tây Nam Trung Quốc đứng đầu danh sách là địa điểm du lịch địa phương được tìm kiếm nhiều nhất sau khi thu hút gần 54 triệu khách du lịch trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán vừa kết thúc. Tỉnh Tứ Xuyên ở Tây Nam Trung Quốc là điểm du lịch thu hút du khách nội địa nhất trong dịp lễ hội mùa xuân vừa qua. Tứ Xuyên đã có gần 54 triệu du khách ghé thăm trong kỳ nghỉ lễ từ 21 đến 27 tháng 1. Tết âm lịch là dịp nghỉ lễ lớn nhất hàng năm của người Trung Quốc, kéo dài khoảng một tuần. Đây cũng là đợt cao điểm du lịch và bùng nổ tiêu dùng. Ngành giao thông và du lịch còn bận rộn chưa từng thấy sau khi Trung Quốc đón Tết Nguyên đán đầu tiên trong vòng 3 năm với các biện pháp chống Covid-19 giảm nhẹ. Theo đài CCTV, dữ liệu chính thức cho biết Trung Quốc ghi nhận 226 triệu lượt di chuyển tính chung mọi phương tiện, bao gồm đường bộ, cao tốc, đường sắt, đường thủy và đường hàng không trong kỳ nghỉ lễ. Một khu di tích ở thành phố Thành Đô, tỉnh Tứ Xuyên, nơi sinh sống của binh sĩ Triều Nhà Thanh, đã thu hút nhiều du khách ghé thăm trong dịp Tết vừa qua. Ước tính có khoảng 200.000 lượt khách tham quan. Tại tỉnh Tứ Xuyên, nhiều danh lam thắng cảnh cũng đã hoạt động hết công suất. Tỉnh này đón khoảng 54 triệu khách du lịch và doanh thu từ du lịch đạt 3,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 10% so với năm 2022. Sự phục hồi của ngành du lịch trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán đã đem lại sức sống mới cho các doanh nghiệp địa phương. Theo CCTV, các doanh nghiệp chủ chốt ở tỉnh Tứ Xuyên ghi nhận doanh thu 680 triệu đô la, vượt cùng kỳ 2019, thời điểm trước khi bùng phát đại dịch Covid-19. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.